Nằm cách trung tâm Hà Nội gần 200 km và 4 tiếng di chuyển bằng ô tô, Mộc Châu từ lâu đã được coi là một trong những điểm đến hấp dẫn nhất ở khu vực miền Bắc. Nhắc đến Mộc Châu bạn sẽ nghĩ ngay đến điều gì? Những mùa hoa thơ mộng, những đồi chè bát ngát hay những ngọn núi hùng vĩ xa xăm? Mộc Châu có gì mà nhiều người để bị thu hút đến vậy? Cùng trả lời câu hỏi này với 8 địa điểm du lịch Mộc Châu nổi tiếng nhất sau đây. 1. Rừng thông Bản Áng. Rừng thông Bản Áng là một địa danh nằm trong khu vực Bản Áng thuộc xã Đông Sang, huyện Mộc Châu, tỉnh Sơn La. Sở hữu tổng diện tích có quy mô lên đến khoảng 43 ha. Nơi đây bao gồm khu rừng thông xanh cao vút, trải dài trên những triền đồi nâu đỏ. Và đi cùng với đó là một hồ nước trong veo rộng lên đến 5 ha, đã trở thành một điểm đến điểm cắm trại vô cùng mới mẻ cho khách du lịch tại miền Bắc. Thời điểm lý tưởng nhất mà bạn có thể lựa chọn tham quan rừng thông Bản Áng này là vào khoảng thời gian từ tháng 1 cho đến tháng 3. Lúc này, thời tiết tại Mộc Châu thường se lạnh, có sương mù nhẹ, cùng với đó là tràn ngập những mùa hoa trải dài trên khắp nẻo đường, tạo điều kiện vô cùng thuận lợi để cho bạn có thể sở hữu những bức ảnh check-in cực chill cũng như ngắm nhìn cảnh sắc thiên nhiên thơ mộng tại khu vực này. Đến với rừng thông Bản Áng, bạn sẽ được chiêm ngưỡng vườn dâu tây Chimi được chăm sóc kỹ lưỡng, tỉ mỉ qua những đôi tay khéo léo của người dân địa phương tại đây. Vườn dâu này luôn mang đến hương thơm lan tỏa sự ngọt ngào, phủ kín khắp cả một khu vườn, khiến cho bạn cảm thấy ngỡ ngàng, mê hoặc khi đặt chân đến với khu vực này. Bên cạnh đó, bạn cũng sẽ được thưởng thức những trái dâu tươi với hương vị hòa quyện giữa vị chua và vị ngọt, mang lại những cảm giác sảng khoái tuyệt vời, mát mẻ ngỡ như đang đi lạc vào thành phố ngàn hoa Đà Lạt. Bên cạnh đó, rừng thông Bản Áng cũng là nơi lý tưởng để cho bạn có thể chiêm ngưỡng màu sắc lung linh, quyến rũ của mùa hoa mận Mộc Châu vào những tháng đầu xuân, từ tháng 1 đến tháng 3. Với sự kết hợp giữa độ trong lành của thiên nhiên và sắc màu tươi mát, óng ánh nhưng không kém phần thơ mộng của hoa mận. Tất cả đã tạo nên sắc màu rực rỡ về một rừng thông mang đến nhiều cung bậc cảm xúc khác nhau của thiên nhiên giữa vùng cao nguyên Tây Bắc bao la, hùng vĩ. Cùng với rừng thông xanh mát bao quanh và bầu không gian trong lành, mát mẻ, rừng thông Bản Áng là một điểm đến hoàn toàn không thể thiếu giúp cho bạn có thể tổ chức những buổi cắm trại dã ngoại tại khu vực này. Tại đây xuất hiện khá nhiều khu đất trống để cho bạn có thể tha hồ chọn cho mình một điểm phù hợp nhất để dựng lều, tổ chức những buổi tiệc nướng BBQ hoành tráng và đốt lửa trại cùng đám bạn, tận hưởng gió trời của rừng núi Tây Bắc đại ngàn.
Thác Giải Yếm. Thác Giải Yếm với khung cảnh thiên nhiên non nước hữu tình gắn liền với câu chuyện tình lãng mạn từ lâu đã trở thành địa điểm thu hút đông đảo mọi người đến tham quan. Khoác lên mình bộ cánh đẹp đắm say lòng người, Thác Giải Yếm níu giữ bước chân biết bao người dẫu chỉ mới đặt chân đến đây lần đầu tiên. Thác Giải Yếm hay còn được gọi là Thác Nàng hoặc Thác Bản Vặt là một ngọn thác lớn thuộc xã Mường Sang trên cao nguyên Mộc Châu. Ngọn thác này nằm trên dòng suối Vật có khởi nguồn từ hai khe nước Bó Co Lắm và Bo Tá Châu ở đầu Bản Vặt. Con suối uốn lượn, chảy dài suốt 5 km rồi hợp lưu với suối Bó Sập cùng vùng núi Đá Vôi rồi đổ xuống tạo thành con thác hùng vĩ. Với độ cao khoảng 100 m, Thác Giải Yếm được chia thành hai phần nằm cách nhau một bãi đất phẳng. Trong đó phần trên của thác bao gồm 9 tầng tượng trưng cho 9 bậc tình yêu trong truyền thuyết, phía dưới thác bao gồm 5 phần. Sau khi vượt qua một con đập tràn đẹp mắt, mọi người sẽ được chiêm ngưỡng vẻ đẹp hùng vĩ, lãng mạn mà Thác Giải Yếm đang khoác lên mình. Đặt chân đến Thác Giải Yếm, bạn không chỉ được ngắm nhìn khung cảnh thiên nhiên đẹp tuyệt diệu mà còn được lắng nghe những câu chuyện tình yêu gắn liền với thác nước hùng vĩ này. Chắc chắn rằng nơi đây sẽ là một điểm đến vô cùng thú vị mà bạn không thể bỏ lỡ tại Mộc Châu. Trong đó tháng 8 đến tháng 10 là lúc Mộc Châu vào mùa mưa nên lượng nước đổ về lớn và mạnh mẽ. Đứng từ trên đỉnh thác, bạn sẽ được chiêm ngưỡng toàn bộ khung cảnh Mộc Châu thu trọn vào trong tầm mắt. Dưới thác nước tung bọt trắng xóa điểm tô thêm cho bức tranh thiên nhiên núi rừng Mộc Châu nét chấm phá vô cùng đặc sắc. Nhiều người biết đến Thác Giải Yếm không chỉ bởi khung cảnh non nước hữu tình mà còn vì những câu chuyện tình yêu lãng mạn gắn liền với ngọn thác này. Trong đó câu chuyện tình yêu cách đây 700 năm về đôi trai gái người Thái vẫn luôn được lưu truyền đến ngày nay, trở thành một trong những truyền thuyết nổi tiếng nhất gắn liền với Thác Giải Yếm. Tương truyền rằng Thác Giải Yếm khoác lên mình cái tên vô cùng mỹ miều này sau khi đã chứng kiến một câu chuyện tình buồn của cặp đôi sinh sống gần dòng thác. Khi tình cảm đang ở giai đoạn nồng cháy, chàng trai phải từ giã người yêu, gia đình để lên đường chinh chiến nơi đất Lào xa xôi. Trước khi lên đường, cả hai không quên trao lời hẹn thề về ngày sum họp ngay tại chính dòng thác này. Thế nhưng ước nguyện không thành, chàng trai đã ra đi mãi mãi không quay về, để lại cô gái ngày ngày ngóng trông tin người. Cho đến một hôm, trời nổi giông bão u ám cũng là lúc cô gái mất tích ngay từ đó. Người dân quanh đó tìm kiếm cả đêm nhưng chỉ tìm thấy được chiếc yếm còn vương lại trên cành cây. Cũng từ đó, ngọn thác này được người dân nơi đây đặt tên là Thác Giải Yếm nhằm tưởng nhớ về một mối tình đã theo nước cuốn hoa trôi.
3. Cửa khẩu Lóng Sập. Cửa khẩu Lóng Sập trước là cửa khẩu quốc gia tọa lạc tại vùng đất bản Pa Lá, thuộc xã Lóng Sập, huyện Mộc Châu, tỉnh Sơn La, Việt Nam. Kể từ năm 2021, cửa khẩu Lóng Sập chính thức trở thành cửa khẩu quốc tế. Đồng thời, đây cũng là nơi đặt cột mốc biên giới số 225 giữa hai nước Việt Nam và Lào. Đoạn đường di chuyển từ trung tâm thị trấn đến cửa khẩu Lóng Sập khá khó khăn, tuy nhiên bạn sẽ có cơ hội chiêm ngưỡng khung cảnh đẹp tuyệt vời tựa tranh vẽ của thiên nhiên nơi đây. Nào là hình ảnh bình yên, mộc mạc của huyện Mộc Châu, những thửa ruộng bậc thang xanh bát ngát hay tuyệt vời hơn nữa là những bãi đá trải dài hoang sơ. Chỉ cần qua cửa khẩu, bạn sẽ không ngừng trầm trồ bởi phong cảnh hùng vĩ, hoang sơ của núi non trùng điệp nơi đây. Có thể nói, đây là đặc sản mà mọi người phải mê mẩn khi đến cửa khẩu Lóng Sập. Để không bỏ lỡ khoảnh khắc này thì bạn chớ quên check-in một vài tấm hình xinh xẻo nhé. Nhưng bạn biết điều gì tuyệt vời hơn thế nữa là gì không? Đấy chính là được đứng tại cột mốc biên giới, nơi đánh dấu chủ quyền quốc gia, nơi mà bao người cũng cảm thấy tự hào đấy. Bốn. Đồi chè Trái Tim. Được biết đến là những điểm du lịch nổi tiếng tại khu vực Mộc Châu, đồi chè Đài Loan luôn khiến du khách ấn tượng bởi có tổng quan tạo hình ấn tượng và xanh mát. Hiện nay, đồi chè nằm trong khu vực Bản Ôn, thị trấn Nông Trường tại Mộc Châu và cách trung tâm khoảng 10 km. Vì là nông trường liên doanh với Đài Loan nên nơi đây còn có tên gọi khác là đồi chè Trái Tim Đài Loan. Không gian của đồi chè không chỉ được bao phủ bởi một màu xanh tươi mát kết hợp cùng màu không khí trong lành tự nhiên của vùng đất Sơn La. Đặc biệt, phải nói đến tạo hình mới lạ và phá cách giúp nơi đây có được điểm nhấn thú vị trong mắt du khách đến tham quan. Ngoài ra, điều này còn tạo nên nhiều niềm vui cho người dân trong quá trình thu hoạch chè. Bằng vẻ đẹp thiên nhiên ấn tượng và tạo hình lãng mạn tượng trưng cho các cặp đôi cũng như tình yêu lâu dài. Đồi chè Đài Loan đã được nhiều cặp tình nhân, vợ chồng lựa chọn ghé tham quan và check-in với background cực độc đáo, lãng mạn. Nhìn chung, thời tiết tại Mộc Châu khá mát mẻ và có phần lạnh hơn so với các tỉnh khác tại khu vực miền Bắc. Với đặc điểm 4 mùa xuân, hạ,
thu, đông và bầu không khí trong lành, du khách có thể đến tham quan đồi chè Trái Tim bất kỳ thời điểm nào trong năm. Tuy nhiên, một lời khuyên cho bạn là nên cân nhắc đến Mộc Châu vào tháng 3, tháng 4. Vì lúc này thời tiết có nắng ấm và thuận tiện cho quá trình di chuyển tham quan, đồng thời chè cũng xuất hiện chồi non tạo nên tổng quan khu vườn xanh tươi hơn sau đợt thu hoạch chè đầu mùa. Nếu bạn yêu thích vẻ đẹp lãng mạn và muốn chiêm ngưỡng các loài hoa mơ, hoa mận nở rộ thì thời điểm tháng 1, tháng 2 cũng rất lý tưởng cho chuyến tham quan. Năm, thung lũng Mận Nà Ca. Thung lũng Mận Nà Ca nằm trên con đường qua xã Tân Lập, cách thị trấn Nông Trường Mộc Châu chừng 16 km. Nơi đây nổi tiếng với hàng trăm hecta mận, những cây mận được trồng thành từng hàng thẳng tắp, nằm san sát nhau và phủ kín đầu. Mùa xuân, hoa mận thi nhau khoe sắc, cả thung lũng đắm chìm trong sắc trắng bạt ngàn. Hè đến là mùa mận chín rộ, những quả mận lúc lỉu trên cành trông giống hệt đàn lợn con. Với cảnh đẹp trời ban, thung lũng Mận đã trở thành điểm đến hấp dẫn trong các chuyến du lịch Mộc Châu. Du khách thường đến thung lũng Mận để săn hoa hoặc hái quả, tùy theo mục đích mà bạn có thể chọn mình thời điểm đi phù hợp. Nếu muốn chiêm ngưỡng sắc trắng tinh khôi của hoa mận, bạn nên đây vào độ tháng 1 tháng 2 khi tiết trời Mộc Châu vào xuân. Từ tháng 4 là mùa hè cũng là mùa thu hoạch mận, du khách có thể đến đây để thưởng thức những trái mận chín ngọt. Nếu muốn có cho mình những tấm hình check-in thật đẹp, du khách nên đi du lịch thung lũng Mận Nà Ca trong khoảng thời gian từ 9 giờ sáng đến đầu giờ chiều. Lúc này, trời quang mây và khá dễ chịu, cảnh vật xung quanh cũng hiện lên rõ nét và sinh động hơn. Xuân qua, hè sang chính là lúc mận vào độ thu hoạch, thung lũng xinh đẹp khoác lên mình tấm áo rực rỡ của mùa mận chín. Nếu đã chót mê mẩn những trái mận Mộc Châu chín đỏ thì bạn phải đến thung lũng vào tầm từ tháng 4 trở đi. Mận là thức quà nổi tiếng của cao nguyên Mộc Châu, sở hữu hương vị chua ngọt và giòn tan đặc trưng. Dạo quanh thung lũng trong những ngày này, bạn sẽ được ngắm nhìn những chùm mận sai quả, chín mọng nằm lúc lỉu trên cành. Ngoài thưởng thức mận, bạn còn có dịp hóa thân thành người nông dân chính hiệu, vai đeo lù cờ và tự tay thu hoạch.
6. Cầu kính Bạch Long. Cầu kính Bạch Long là cây cầu kính thứ 3 ở Việt Nam, nằm tại xã Mường Sang, huyện Mộc Châu. Với tổng chiều dài lên đến 600 m, đây là cây cầu kính dài nhất thế giới tính tới thời điểm hiện tại. Cầu Bạch Long thuộc tổ hợp vui chơi nghỉ dưỡng phức hợp khu du lịch Mộc Châu Iceland, là điểm đến hấp dẫn trong các chuyến du lịch Tây Bắc. Cây cầu kính nổi tiếng với thiết kế ấn tượng, tọa lạc giữa những vách đá treo leo và núi rừng bát ngát. Điểm bắt đầu là ngôi nhà hình nón, kết thúc là hang chim thần, bắt qua vực sâu hơn 100 m và đường đi bộ Glass Skywalk. Mỗi đoạn đường trên cầu sẽ mang đến cho du khách một cung bậc cảm xúc khác nhau, từ lo lắng, hồi hộp cho đến vỡ òa trong bất ngờ. Những ngày trời quang đãng và có nắng sẽ là thời điểm lý tưởng để bạn tham quan cầu kính Bạch Long. Không chỉ mang về cho bạn những tấm hình check-in đẹp lung linh, thời tiết đẹp còn là điều kiện thuận lợi để bạn ngắm nhìn trọn vẹn cảnh sắc cao nguyên Mộc Châu. Từ tháng 1 tháng 2 là mùa hoa đào, hoa mận nở, tháng 3 tháng 5 hoa ban khoe sắc, trời cũng ấm dần. Mùa đông về cũng là lúc hoa dã quỳ đua nở, sắc vàng bao phủ cả một vùng trời. Bạn có thể ghé thăm nơi đây vào bất kỳ thời gian nào trong năm mà mình muốn. Bạch Long là cây cầu bằng kính dài nhất thế giới với tổng chiều dài hơn 600 m, vượt qua cả cây cầu trong khu thắng cảnh Tam Hiệp Hoàng Xuyên ở Trung Quốc. Cây cầu có thiết kế vô cùng độc đáo, một đoạn bắc qua thung lũng và vực sâu. Đoạn đường đi bộ Glass Skywalk chạy dọc theo vách đá nâu trầm, nép mình dưới những tán lá rộng của cây rừng. Phần Glass Skywalk có chiều dài khoảng 342 m, chiều rộng mặt cầu tầm 1,5 m. Kính dùng lát cầu là loại kính siêu cường lực xanh Goban có xuất xứ từ Pháp, gồm 3 lớp, dày chừng 40 mm. Trông xa xa, những tấm kính trong suốt hệt như mặt gương khổng lồ, soi bóng rừng núi, mây trời Tây Bắc. Bao quanh cây cầu kính là sắc xanh của cỏ cây, sắc vàng của lá và sắc xám những phiến đá, tất cả tạo nên một bức tranh phong cảnh hoàn chỉnh. Hành trình tham quan cầu kính Bạch Long sẽ bắt đầu từ ngôi nhà hình nón và kết thúc tại hang chim thần, hay còn gọi là hang Mường Ngóc. Trên quãng đường dài hơn 600 m, bạn sẽ được trải nghiệm đầy đủ các cung bậc cảm xúc, từ phấn khích, sợ hãi cho đến vỡ òa trong bất ngờ và vui sướng. Từ độ cao ấn tượng này, bạn có thể phóng tầm mắt ra xa để chiêm ngưỡng núi rừng Tây Bắc. Vào những ngày trời nhiều mây, bạn sẽ có cảm giác mình đang vi vu trên 9 tầng mây, cùng mây trời băng qua các vách núi.
Động Chim Thần. Động Chim Thần Mộc Châu, hang động với những khối thạch nhũ lộng lẫy, hình thành bởi tạo hóa qua nhiều thế kỷ. Đá trong hang lóng lánh, khi có ánh sáng sẽ lung linh huyền ảo đến kỳ lạ, tạo nên bức tranh thiên nhiên tuyệt đẹp. Hang Chim Thần nằm ở Mộc Châu, Sơn La. Đá ở trong hang đều là nhũ đá tự nhiên, được gắn với sự tích chim thần được cư dân bản địa truyền miệng từ trăm năm qua. Hang đá trước đây ít người dám lui tới, nhưng ngày nay thì đã được cải tạo để trở thành một địa điểm du lịch. Hang Chim Thần khô ráo, sạch sẽ và rất rộng rãi, sức chứa đến hàng ngàn người. Hang này chưa phải là một hang động thiên nhiên rộng lớn nhất tại Việt Nam. So với động Thiên Đường, Phong Nha ở tỉnh Quảng Bình hay Tràng An ở Ninh Bình thì vẫn chưa bằng, nhưng hang đá ở đây trên núi cao hơn 1.500 m. Cấu tạo bằng những khối đá rắn chắc, hình dáng lạ lùng, hoàn toàn khác với không gian ẩm ướt, mong manh của những hang động thạch nhũ. Càng vào sâu bên trong, lòng hang động càng rộng và có cả một hồ nước. Được biết, nơi đây xa xưa vốn là nơi cư trú của một bộ phận người dân tộc Thái, trên vách đá vẫn còn lưu lại những vết tích văn hóa. Du khách đến đây sẽ cảm nhận giá trị thiêng liêng qua sự tích chim thần, gắn liền với sự ra đời của những vị vua Thái trong lịch sử và đi ngược dòng thời gian để chứng kiến đời sống lao động, sản xuất của người Thái xưa qua những dấu vết chạm khắc độc đáo.
8. Mộc Châu Iceland. Với tầm nhìn trở thành siêu quần thể nghỉ dưỡng, vui chơi hàng đầu, bên cạnh mỹ cảnh thiên nhiên tuyệt đẹp của đại ngàn Tây Bắc, Mộc Châu Iceland còn mang đến cho du khách những trải nghiệm đa sắc màu cảm xúc. Khu du lịch Mộc Châu Iceland do Công ty Cổ phần Du lịch 26 Mộc Châu triển khai từ năm 2019, gồm 2 phân khu chính, khu vui chơi giải trí và khu lưu trú trải nghiệm. Điểm hấp dẫn nhất tạo nên sức hút cho khu du lịch Mộc Châu Iceland chính là công trình cầu kính Bạch Long có tổng chiều dài đường đi bằng kính 632 m, được cấu thành bởi 2 phần bắc qua vách núi là 290 m, phần kính men theo vách núi đá là 342 m. Bên cạnh đó, Mộc Châu Iceland còn có các hạng mục như Zipline Sky Tour, trượt khô S-Slide, water gun trên sông nước, đua xe F1 go-kart. Khu vui chơi trong nhà 4D Galaxy với nhiều trò chơi như trampoline, arcade game, khu vui chơi soft play với các dịch vụ vui chơi cùng trẻ nhỏ. Cùng nổi bật với các dịch vụ tiện ích, xe điện, dịch vụ y tế, siêu thị hoạt động 24/7. Nhà hàng tre Tabembu cũng là điểm nhấn nổi bật ở Mộc Châu Iceland với thiết kế vừa truyền thống vừa mang nét hiện đại, tạo cảm giác hài hòa gần gũi với thiên nhiên. Khu du lịch còn có khu vực phục vụ đồ ăn nhanh sẵn sàng đưa đến nhiều lựa chọn cho khách hàng lưu trú dài ngày. Trải dài khắp khu du lịch là các trải nghiệm chụp ảnh check-in cùng các vườn hoa sắc màu, rừng sen đá, khu thuê đồ và trải nghiệm không gian chợ phiên, tái hiện những nét độc đáo trong văn hóa bản địa. Đặc biệt, Mộc Châu Iceland còn có khu lưu trú với mô hình độc đáo bao gồm khách sạn đoàn tàu The Bullet Hotel với 29 phòng nghỉ tiện nghi, hay khu nghỉ glamping kiểu mới Nebula Glamping với thiết kế riêng có với giá cả hợp lý cho giới trẻ, cùng các tiện ích như bể bơi vô cực ngoài trời đầu tiên tại Sơn La. Trong thời gian tới, khu lưu trú của Mộc Châu Iceland sẽ có thêm các dịch vụ khách sạn 5 sao, khu villa và du thuyền với trải nghiệm sang trọng, nổi bật giữa núi rừng Tây Bắc.